those things. Và không chỉ là cái thân mà tới thân cần không, còn cái tâm nữa, cũng khởi cái tâm là thích thú, yêu chuộng. Alright? So that's the dharma of, that's what's called the four dharmas of gathering in. Đó là bốn cái tứ nhiếp pháp. Alright? And what are they? Bốn tứ nhiếp pháp là cái gì? The four dharmas of gathering in are one of the many Mahayana Dharma doors. Cái tứ nhiếp pháp là một trong những rất nhiều của vô lượng vô biên của pháp ở bên Đại thừa chúng ta. And if you do this, if you do these four dharmas of gathering in living beings, you are actually executing the six paramitas, equivalent of six paramitas. Cái vị làm cái tu tứ nhiếp pháp này không khác gì là tu cái lục độ. Okay, six paramitas are the dharmas of the Mahayana. Cái Đại thừa chúng ta đã tu cái lục độ. Okay, lục ba la mật. And so what are these four dharmas of attraction, of gathering in? Những cái pháp, bốn cái tứ nhiếp pháp này là cái gì? Number one is giving. Thứ nhất là bố thí. Number two is ái ngữ. Number two is ai ngữ, the kind words, loving words. And number three, thứ ba is ly hận, is beneficial practices. Okay, là lợi hạnh. Number four is thủng sự. Thứ tư là đồng sự, meaning the same work, literally same work. Okay. So what does it mean? First of all, you first start out with to practice these four dharmas of gathering in living beings. You practice, you get started by giving. Thì đầu tiên hết thì chúng ta phải tu cái bố thí. Meaning that you use your wisdom, quý vị dùng cái trí huệ quý vị, to decide if living beings need material things, you give them material things. Quý vị thấy mà chúng sanh mà cần những cái đồ vật chất thì chúng ta cho họ những cái đồ vật chất. For example, they're hungry, give them food to eat. Họ đói bụng thì mời họ ăn. Alright? Or if you feel that they are fearful, quý vị thấy họ sợ sệt, then you give some reassurance, thì quý vị an ủi họ. And to help relieve the fear, để mà họ bớt lo âu, bớt lo sợ. And number three, and if you feel that they need the dharma, và cuối cùng quý vị nghĩ thấy người ta cần cái pháp, thì quý vị ban pháp cho người ta, quý vị nói pháp cho người ta. Then you speak dharma for them. Okay. Now, for the act of giving, lúc bố thí đó, it is okay to give material things, to give fearlessness. Lúc mà bố thí, quý vị chú trọng là mình nên để ý là mình có thể bố thí người ta những đồ vật chất, tiền bạc, hoặc có thể bố thí người ta sự an ủi. However, be careful when you give out the dharma, give out advices. Nhưng để quý vị cẩn thận, đừng có cho người ta những cái pháp, bố thí pháp. Because typically, I personally feel that because I went through it too often, là chính cá nhân thầy đã trải qua những chuyện như vậy. So many Buddhists in the past try to speak dharma to me before I ask. Biết bao nhiêu thầy cô, biết bao nhiêu Phật tử khác nói pháp cho thầy nghe, mà thầy trước khi thầy hỏi. And I listened to them and said, you're speaking nonsense. Mình ngồi mình kiên nhẫn mình nghe, nhưng đều cái tông mình nghĩ là người ta nói chuyện vô duyên lãng xẹt. Okay, so when you give dharma, be careful. If you give dharma, usually wait until you asked. Thường cái vị bố thí pháp thì phải cẩn thận, đời người ta hỏi mình mới nói, không hỏi không có nói. If they don't ask, you don't say. Okay, so for example, even at nowadays, ngay ngày hôm nay cũng vậy.
I see a lot of things. I could people's problems, concerns, but I can't say anything. I won't say anything until they ask. Nhưng hiện bây giờ cũng vậy. Thầy thấy cái vị có nhiều vấn đề lắm, nhưng đều thầy không nói được gì hết. Mà phải đợi cái vị hỏi mới nói được. Alright? Why? Because you want to help them avoid slandering the Dharma. Tại cái vị làm như vậy là giúp người ta tránh phỉ báng cái Phật Pháp. If they slander the Dharma, they're disrespectful to the Dharma, they're going to be in big trouble. Nếu họ khinh thường, họ phỉ báng cái Pháp Đại Thừa chúng ta đó, thì sau này họ phiền dễ sợ lắm. Okay? Now, if you belong to bicycle people, you can speak all kinds of Dharma you want. Quý vị bicycle local thì nói gì cũng không sao hết, tại vì it's nonsense anyway. Tại vì nói chuyện tầm bậy chả có ý nghĩa, cũng không sao hết, thầy nói gì nói. Alright? If you have the real Dharma, wait. Quý vị mà có chánh Pháp thì đời người ta hỏi mới nói được. Alright? So that's the first thing. You practice giving. First of the four Dharmas gathering in living beings. 4 cái tứ nhiếp Pháp bắt đầu hết là bố thí. And then you also use kind words. Quý vị tiếp theo, quý vị dùng cái ái ngữ. Okay. If you use kind words, then you make a living beings feel happy, feel important, feel special, and therefore they want to get close to you. Cái vị dùng ái ngữ thì chúng sanh thường rất là thích nghe những ái ngữ. Okay. Thành ra họ muốn thân cận cái vị hơn để được nghe nhiều cái ái ngữ hơn nữa. Okay? So for example, your husband says, I want more money. And you say, oh yeah, come here, I will give you more money. And I give you love as well. Như chồng mình mà đòi tiền để mà đi xài. Thì mình nói, đương nhiên, em yêu anh dễ sợ lắm. Em còn không đưa tiền, không còn đưa tình yêu của em nữa luôn. You see? And that's how you gathering in your husband. If you care to. Be careful. You want to gather in people. The idea here is you need to use kind words. Thành thầy nhắc cái chuyện này. Nếu như mà mình muốn nhiếp người ta, nhiếp thọ người ta thì phải dùng ái ngữ. You don't use harsh words. Không nên dùng những lời mà nó cộc cằn như thô bỉ. Alright? And that's reserved for your good know advisor. Những cái thời cộc cằn và thô bỉ đó thì dùng dành cho thiện tri thức của quý vị. Okay? When you become a good know advisor, you are allowed to use harsh words and cruel words. Bởi vì sau này trở thành thiện tri thức rồi thì quý vị có quyền dùng những cái lời cay đắng, khắt khe. Any questions about that? Xin, any comment about that? A good know advisor using harsh words and yelling at you. Okay, that's part of the four Dharmas gathering, believe it or not. Thì ra đó là đòn tâm lý để mà nhiếp chúng sanh vào luôn nữa. But it requires special handling. Đều nó phải có biết cách xài mới xài được. Until then, you use kind words. Cái vì thông thường nên dùng ái ngữ mà đối đãi với những người xung quanh mình. So it's better to use kind words to everyone around us. All right? Number 3, beneficial practices. Thứ ba là cái lợi hạnh. Okay. Beneficial practices, meaning that you actually do things to benefit others. Lợi hạnh tức là mình thiệt ra mình làm cái gì để đem cái lợi tới cho người ta. You don't talk about it, you do it. Okay? You get up and you pick up the trash on the floor. Mình đứng dậy, mình bốc cái rác ở trên cái sàn nhà đó. Okay? Or you wipe clean the table, hoặc là chùi cái bàn cho nó sạch sẽ. Those are called beneficial practices. Mình làm những cái việc mà làm lợi cho người ta. The more beneficial your actions are, the more chances you have in gathering them in. Cái lợi hạnh cái gì mà càng lớn lao chừng nào thì càng có thể nhiếp nhiều chúng sanh hơn nữa. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không?
Okay, what is the difference between kind words and, let's say, the Hinayana practice of metta meditation? Thầy nhớ lại, I just remember that, nhớ lại là cái ái ngữ với lại cái bên Nguyên Thủy người ta có cái pháp gọi là pháp metta, thiền metta là thiền từ bi. Okay, it's a they sit there and they send out thoughts of kindness towards themselves. Họ ngồi đó rồi họ gửi ra những cái tư tưởng mà cái tư tưởng từ bi, mấy cái chính họ cái đó. Sau họ gửi tư tưởng and they send it out to their parents, gửi cái tư tưởng đó cho cha mẹ mình, to their spouses, gửi tư tưởng từ bi cho vợ chồng mình, to their children and so on. Okay, that is not what we do. Chúng tôi không làm như vậy. Okay, we actually learn to open our mouth and use kind words to gather in living beings. Khác chỗ bên Pháp chúng ta là chúng ta mở miệng ra để dùng cái ái ngữ để mà thâu phục, thâu nhiếp những chúng sanh. Okay, they need to hear. All right, you only send out thoughts. Number one, I don't like that kind of meditation practice. Number two, it's just not good, not good form of meditation. Thầy cá nhân thầy không thích những cái pháp thiền như vậy, tại vì nó đi ngược lại cái thiền tông của chủ trương thiền tông của bên Đại thừa chúng ta. In the Chan world, we just don't do that. It's just kind of not very high level of practice. Làm như vậy cái pháp không được cao minh lắm. All right, and finally, the same word, cuối cùng cái động sự. What is the same word? Động sự nghĩa là sao? You get close to them, to living beings, and by doing the same things that they do. Cái vị đồng sự nghĩa là cái vị thân cận chúng sanh, tất cả chúng sanh bằng cách mà làm những cái mà họ đang làm. Okay. So for example, if you want to get we do it all the time, but we just don't talk about it. Chúng tôi làm chuyện đó hoài mà ít nói lắm. For example, we like a girl, we get close and do dishes with her. Chẳng hạn như thích cái cô nào đó, mình tới, mình giở đò, mình rửa chén với cổ. Yes, it works all the time. No. So you do the same kind of work, because in doing the same kind of work, you build you bond. Cái vị làm cùng một sự, cùng một việc ấy, thì cái vị tạo cái sự liên hệ nó khăng khít hơn. However, at the Bodhisattvas and Buddha's level, tới trình độ Bồ Tát hoặc là Phật, then the way they do the same work practice, thì họ dùng cái pháp động sự họ là sao? What they do is, as you saw in the, you probably noticed in the Universal Door chapter we recited a while ago. Quý vị để ý tới trong cái kinh Phổ Môn chúng ta mới tụng qua đó. It says that if they need to speak Dharma to you, nếu như Bồ Tát mà cần nói pháp cho quý vị nghe, they actually manifest the same type of person you are, or the same kind of person you are more inclined to listen to believe and speak Dharma for you. Thì quý vị các Bồ Tát sẽ hiện ra cái thân mà cái hạng người mà quý vị tin tưởng mà nói pháp cho họ nghe. Cho for example, if you are Catholic, chẳng hạn như quý vị là bên Cơ đốc giáo, then the Bodhisattva will manifest as Shakra, the Christian king. Thì Bồ Tát sẽ hiện ra cái thân, hóa thân làm Đế Thích. Okay? Để mà nói pháp cho quý vị nghe. To speak Dharma for you. And if you need if a king needs to be educated, needs to be taught,
the Bodhisattva will manifest as a king, in the body of a king, to speak Dharma to them. Chẳng hạn như một ông vua cần được dạy, được giúp đỡ, thì Bồ Tát hiện ra làm cái thân người vua để mà nói pháp cho ông vua nghe. It turns out nowadays, thời buổi này, there are a lot of Bodhisattvas who appear in the world. Trong cái thời đại này, rất có nhiều Bồ Tát mà hiện ra trong thế gian này. For example, in the US, bên xứ Mỹ này, there's a high level Bodhisattva, có một cái Bồ Tát rất là cao, who manifests as a business tycoon. Thì hóa thân ra là một cái vị trọc phú, to teach and influence the business world. Thì họ làm như vậy để mà giáo hóa, để mà khuyến khích cái giới thương mại. Okay, very successful man. Rất là có sự thành công rất là lớn lao. And typically they're not the richest people. Thường họ làm như vậy, họ không hiện ra làm người giỏi nhất. They don't like to be number one. Họ không muốn làm số 1. Okay, it's somewhere in the pack. Ở trong nhóm đó có người như vậy thôi. Okay, so that's why you cannot tell, cái việc khó thấy lắm. Okay, but there are Bodhisattvas who appear in our world as a very successful businessman. Hiện bây giờ chàng xứ Mỹ là có những cái Bồ Tát mà hiện ra là một cái người vị trọc phú rất là thành công. Or the Bodhisattvas who appears as doctors, có những Bồ Tát hiện ra làm bác sĩ. Okay, there's some Bodhisattvas who appear as a lowly station person, những Bồ Tát hiện ra làm một cái người, cái giai cấp xã hội rất là thấp. They do whatever it takes to help the living beings they targeting. Thì Bồ Tát thường dùng cái pháp đồng sự này để mà giáo hóa những cái người mà cần được giáo hóa. So the point here, if your past Mahayana blessings matured, they will appear to help you. Nói cách khác là nếu như cái phước đại thừa của quý vị mà nó thành thục rồi đó, thì Bồ Tát sẽ hiện ra để dạy cho quý vị. So the point here is you need to keep on planting Mahayana blessings. Don't worry about how much longer it would be, okay, before they come and rescue you and to teach you. Quý vị chỉ lo trồng phước thôi, đừng có lo nó tại sao mà tôi trồng lâu mà Bồ Tát vẫn chưa tới như thường. Okay, it turns out when Bodhisattvas come, you don't even recognize them, you don't even know it's a Bodhisattva. Thì thật là khi quý vị mà tới lúc mà Bồ Tát tới giúp rồi, Bồ Tát hiện ra, quý vị không thể nào nhận ra họ được. For example, I was taught by the sixth patriarch. Lúc trước thầy được Lục Tổ dạy, because I was pondering about his teaching. Tại thầy đang tu cái pháp của ngài, thầy thắc mắc, what do he mean by that? Thầy chỉ thắc mắc là không có biết cái nghĩa cái pháp của ngài ra sao. So he appeared in a form of a man who looked like Bhakti right there. Maybe he's the sixth patriarch, we don't know. Okay, rồi ông hiện ra, Lục Tổ hiện ra làm cái thân một ông lớn tuổi, tóc bạc như Bhakti như vậy nữa, a little bit smaller, a little bit thinner, ốm hơn một tí. Okay. And he taught me what he meant by that. Thì ngài mới dạy thầy là cái ý nghĩa của câu cái lời dạy ngài như vậy. How? Yeah, get now. He gave me a test and I failed, and I realized exactly I failed what his teaching was about. Ngài cho thầy một cái bài ra bài để thầy làm trật. Okay, I failed the test, and I realized, this is exactly what the teaching means. Cho ra bài mà thầy phải bị rớt, bị làm sai. And 100%, I was off 100%, trật 100% luôn. And that's why I realized, that's what the teaching's about. Mới hiểu rằng là cái lời Bồ Tát dạy là y chóc như vậy. It's funny. I was wondering about it for
a few days. Đừng cứ thắc mắc, mấy ngày cứ thắc mắc hoài. Wondering, what did he mean by that? Cái Ngài dạy vậy nghĩa là sao? And he manifested as a man. And after he taught me, he gave me a test and I failed, disappeared, biến mất. Sau khi mà hiện ra để mà dạy thầy cho thầy cái bài hỏi đó, thầy làm trật rồi, biến mất ngay lập tức. Okay. So you would never be able to recognize how they would teach you. Nên quý vị, những khi các Bồ Tát tới dạy, quý vị phải lăn tay lại chân mới hiểu được cái lời dạy. It's not as obvious as you think. Quý vị đừng tưởng là các Bồ Tát tới nói là một cách lộ liễu rất rõ ràng đâu. Alright. So furthermore, what happened is that many Bodhisattvas, they could manifest temporarily. Nhiều Bồ Tát hiện ra trong tạm thời thôi. It's an incredible state. Cái cảnh giới Bồ Tát rất là đặc biệt. They sit in their Buddha land. Các ngài đó ở trong cái Phật độ của các ngài. And then they enter samadhi, ngài nhập định. And they saw that you need to be taught. Ngài thấy rằng quý vị cần được dạy. And they immediately appear in front of you using whatever body you need to be taught with. Ngài tự động sẽ hiện ra ngay trước mắt quý vị đó, với cái thân của bất cứ cái thân gì đó mà cần thiết để dạy cho quý vị. And they teach you and then they disappear. Hiện ra, dạy xong rồi biến mất. That's one way. The other way is actually they're born in our world. Cái cách thứ nhì, một cách khác là các Bồ Tát Phật hiện ra qua cái sanh tử của mình luôn nữa. So actually they were born into our world. Chẳng hạn như các ngài sinh vào cái cõi này. I told you many times. Thầy đã nói cái việc nhiều lần rồi. The late John Paul II was a Bodhisattva, second ground Bodhisattva, being born to our world to help the Catholics. Thì thầy nói rồi mà nhiều khi nói nhiều quá sợ bên Cơ Đốc giáo nó nổi giận, họ coi thường mình. Là ngài Đức Giáo Hoàng John Paul đệ nhị đó là một cái vị Bồ Tát nhị địa hiện ra trong thế gian này để giúp Cơ Đốc giáo. And you notice he did a lot of revolutionary things in Catholicism. Mà ngài đã cải tạo có những cải tạo rất là lớn lao bên cái Cơ Đốc giáo. So that after he left behind him his disciple. Sau khi đi rồi mới để lại học trò của mình. Okay. Benedict, whatever his name, the 9th or 11th. Rồi đệ tử của ngài mới ở lại. The old guy, the German guy who's very, very high strung. Okay. Rồi để lại đệ tử mình là cái ông Đức Giáo Hoàng Benedict, what is it, 9th or 11th? You guys don't know much about Catholicism, do you? Quý vị không biết gì về Cơ Đốc giáo hả? It's over a billion people who are followers of the Catholicism. How can you help them if you don't know anything about it? Cái vị mà có hơn cả triệu người theo Cơ Đốc giáo mà quý vị không biết gì, sao quý vị giúp người ta được? Alright. So anyway, his disciples stuck around, did his work and retired. Làm xong rồi, làm xong công tác mình rồi, về hưu. And now the current Pope, mà ông Giáo Hoàng ngày hôm nay, obvious question you're going to ask me, is he a Buddhist sage? My answer to you, probably not. Có người muốn hỏi thầy là cái ông Giáo Hoàng ngày hôm nay đó, hiện nay đó, là có phải là một cái vị thánh nhân của Phật giáo là không? Không, chắc là không phải đâu. Because they don't appear, they only do that once in a blue moon. Thường Bồ Tát khi làm thỉnh thoảng mới làm một lần thôi. Only when it's necessary, tức là cần thiết mới làm. Alright. So in Buddhism, in Mahayana, we don't discriminate. Thành đối với Phật pháp chúng ta đó, Đại thừa chúng ta đó, nó không có cái tâm phân biệt. All living beings, whatever living being needs to be helped, the Bodhisattvas and Buddhas carry out the same work, Dharma, to help them. Thành Phật Bồ Tát
khi mà thấy bất cứ chúng sanh nào mà cần được giúp, có thể là ngoại đạo hoặc là này nọ đó, thì dùng cái pháp đồng sự để mà hiện ra, để mà giúp chúng sanh đó. Okay. So I rest assured that a lot of Bodhisattvas and Buddhas, quý vị phải tin rằng có rất nhiều Bồ Tát, có nhiều Phật đang hiện trong cái cõi này để giúp đỡ chúng sanh. They are here to help us out. And particularly here in the US, to help us out, deepen the roots of Mahayana. Nhất là các ngài đã hiện ra trong xứ Mỹ này để giúp chúng ta, giúp chúng sanh trồng cái chủng tử của Đại Thừa ở xứ Mỹ này. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, Vicky. Master, the Buddhists and Bodhisattvas that come to our world, are they transformation beings? Are they transformation beings? Họ là có phải hóa thân là không? Yes, they are. The Buddhas and Bodhisattvas, the Bodhisattvas have two kinds of bodies. Bồ Tát có hai cái loại thân. Okay. One is the reward body, một cái gọi là báo thân. Okay. And the other is the transformation body. Một cái khác là cái hóa thân. So transformation bodies are the bodies they use to transform into whatever living being so that they can do the same work Dharma door. Thì cái hóa thân là cái họ dùng cái thân đó hóa ra để tu hành cái pháp đồng sự mà giúp đỡ chúng sanh. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Master, what was the second one you said, the reward body? The reward body, that's a body that of the Bodhisattva. It's so adorned that you take a look at them, you probably can't take it. Cái báo thân của Bồ Tát thường thường quý vị không được thấy, tại vì quý vị thấy quý vị chịu không nổi đâu. It's just incredible, it's so adorned, rất là trang nghiêm. Okay. Yes. These Bodhisattvas manifest as authors of books and materials in our world too? Do they manifest as what? Do they write books and materials? Absolutely. Họ có biên sách là không? Absolutely. Actually, Won Yin actually appeared as a professor as well. Oh yeah. Có câu hỏi là họ có biên sách, có soạn kinh điển biên sách gì không? Thầy nói có chứ. Chẳng hạn như Quán Thế Bồ Tát đã hiện ra một cái làm giáo sư. Okay? Not American, không phải giáo sư người Mỹ. See? We Americans don't have everything. We don't have all the advantages. Come on. Không phải người Mỹ, mà người ngoại quốc. It's a foreigner who actually taught, they elaborated on their Won Yin Dharma doors. Rồi cái người giáo sư này giảng về cái pháp Quán Thế, pháp Quan Âm. In a way that even my master cannot. Đến cái trình độ mà Ngài Tiêu Hóa giảng không nổi nữa. Khiếp không? That's how you can tell right away is no ordinary person. Even my master cannot comprehend that Dharma door the same way this professor does. So therefore, you do not want to battle my professors like I usually do. Thầy nó mở mắt ra, open my eyes. I always used to say, professors are stupid. Từ trước là thầy là dốt dễ sợ lắm. Cứ nói là giáo sư đại học là dốt. No, I was stupid, they're not stupid. Họ không có dốt đâu. Okay. So Bodhisattvas will manifest in any way, any shape and form to help us out. Rất là lạ là Bồ Tát đó, là hiện ra đủ cái loại hóa thân ấy để giúp đỡ chúng ta. They don't stop at anything. So, there's no need to criticize others. Quý vị không cần phải chê bai chỉ trích người khác. Okay. Does it help? Don't, I'm learning. As I get older, I learn to become more humble and more mindful to mind my business. Ngày thầy càng già thì cảm thấy là mình phải biết hổ thẹn hơn, mình biết khiêm tốn hơn, mình chỉ lo chuyện mình làm thôi. The Bodhisattva state is just inconceivable. Cảnh giới Bồ Tát nó bất khả tư nghị. You cannot conceive. Không thể tưởng tượng được. Okay, I was so happy when I saw this professor elaborate on the Won Yin Dharma door.
Thành hồi thầy thấy cái ông giáo sư nào mà giảng về cái pháp Quan Âm mà một cách mà tỉ mỉ, mà it's incredibly detailed, nó chính xác không thể tưởng tượng được. And you can tell that professor's level is higher than my master's even. Đọc cái đó mới thấy rồi. The publication, then I realized that he's even higher level than my master. That's one yin. Only a few people was higher level than my master. So therefore it's one yin Bodhisattva. Thì thầy đọc cái tài liệu đó mới thấy là cái người này hiểu cái pháp đó còn chính xác mà rõ ràng hơn là sư phụ mình nữa. Ngài Tiên Hóa, không bao nhiêu người mà hơn Ngài Tiên Hóa nổi đâu. Ok. Chỉ còn Quán Thế Bồ Tát mới hiểu được nổi thôi. Alright, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Hmm? Bồ Tát không có pháp thân. The question is, the Buddha has a Dharma body. Does the Bodhisattva have a Dharma body? Câu hỏi là Phật thì có pháp thân, Bồ Tát có pháp thân hay là không? Thì trả lời là Bồ Tát không có pháp thân. Why? Tại sao như vậy? It just is. Tại vì như vậy. Don't ask stupid questions. Okay? I shouldn't ask stupid questions, I mean. Thầy không nên hỏi những câu hỏi ngốc như vậy. It just is. The Dharma body, cái pháp thân á, is only the Buddhas have them. Pháp thân có Phật mới có thôi. It's because the Bodhisattvas have not accomplished attain the same level of wisdom as the Buddhas. Tại vì Bồ Tát đó chưa đạt tới cái trình độ trí huệ của Đức Phật. What does it mean? Nghĩa là sao? Bodhisattvas still have ignorance. Still have a lot of ignorance. Bồ Tát nó còn nhiều vô minh lắm. What is ignorance? Vô minh là sao? Ignorance is the areas where the Bodhisattvas have no comprehension, have no idea of its nature. Vô minh là sao? Có nhiều cái chỗ mà Bồ Tát không thể hiểu được. For example, my master, I know when I say this, a lot of his disciples will go up in arms and attack me. Biết thầy nói cái cho những ví dụ cho quý vị thấy là đệ tử Ngài Tiên Hóa sẽ chỉ trích thầy dễ sợ lắm. Okay. He has still some ignorances. That's why he still cannot understand one is Dharma door. Tại vì Ngài Tiên Hóa khi Ngài giảng những pháp Quán Thế Bồ Tát, Ngài vẫn còn cái vô minh, thành chưa hiểu được, hoàn toàn hiểu được cái pháp đó. Okay? So, in contrast, Buddhas have complete understanding. Ngược lại đó, Đức Phật là có cái trí huệ nó vẹn toàn. It's perfected. Đã vẹn toàn rồi. One in Bodhisattva is actually a Buddha, is a Buddha who transforms into a Bodhisattva body to help us out. Quán Thế Bồ Tát thực sự là một cái vị Phật hóa thân làm Bồ Tát để giúp đỡ chúng ta. Okay, and that's why One in Bodhisattva has a Dharma door, has a Dharma body. Vì vậy, Quán Thế Bồ Tát có cái pháp thân. Okay, and so how does it come about? Pháp thân nghĩa là sao? The Dharma body is basically the wisdom that pervades all the universe. Cái pháp thân là thiệt sự chỉ là cái trí huệ, nó biến khắp tất cả cái vũ trụ này. There's nothing that it does not understand. Cái trí huệ này không có cái gì mà không có hiểu. So far so good. And that's why only Buddhas would have that. Thành vì vậy có Phật mới có được cái thân này thôi, chứ còn Bồ Tát vẫn còn vô minh, thành không thể nào có pháp thân được. And that's why only Buddhas have Dharma bodies and Bodhisattvas do not have Dharma body because they still have ignorance. Tại họ còn vô minh.
Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Alright, you have no questions, then we stop here and take a short break and come back and do the lunch offering. Không có thắc mắc gì thì chúng ta nghỉ 5 phút xong trở về cúng ngọ.